Chào mừng mọi người đến với bài phân tích chuyên sâu của chúng ta ngày hôm nay. Chúng ta chuẩn bị đi thẳng vào một trong những cuộc đối đầu phân tử phải nói là hấp dẫn nhất, kịch tính nhất trong thế giới thực vật học và nhân giống nông nghiệp công nghệ cao. Các bạn biết đấy, khi nói đến việc nhân giống vô tính bằng phương pháp giâm canh, ranh giới giữa thành công và thất bại thực sự rất mong manh. Nó phụ thuộc hoàn toàn vào khả năng tái sinh dễ bất định từ các tế bào soma đã biệt hóa. Và ngay tại trung tâm của quá trình sống còn này, chúng ta có hai nhà vô địch tổng hợp, indole 3-butyric acid, gọi tắt là IBA, và một naphthalene acetic acid hay NAA. Cả hai đều là những hormone sinh trưởng thực vật nhân tạo được con người thiết kế ra để bắt chước loại hormone auxin tự nhiên. Thế nhưng điều làm cho chủ đề này trở nên cực kỳ thú vị là gì? Đó là mặc dù chúng có chung một mục tiêu cuối cùng là ép cái cảnh dâm đó phải ra rễ, nhưng IBA và NAA lại bắt đầu những cuộc hành trình sinh hóa hoàn toàn khác biệt bên trong tế bào thực vật. Từ cách chúng liên kết với thụ thể, cách chúng len lỏi qua các mảng tế bào, cho đến cấu trúc rễ cuối cùng mà chúng tạo ra. Mọi thứ đều là một sự tương phản tuyệt đẹp của tự nhiên và hóa sinh. Sự khác biệt ở cấp độ phân tử này sẽ quyết định loại hormone nào thúc đẩy rễ cọc đâm sâu xuống thất và loại nào sẽ tạo ra một hệ rễ chùm hoàn hảo, khỏe mạnh. Nào, lộ trình của chuyên đề hôm nay sẽ đi qua 5 phần. Số 1, nền tảng cơ bản của auxin. Số 2, NAA và cơ chế xâm nhập sâu. Số 3, IBA vị vua khởi tạo rễ. Số 4, cơ chế vận chuyển tế bào. Và cuối cùng là nông học thực hành ứng dụng. Được rồi, chúng ta cùng bước ngay vào phần 1, nền tảng cơ bản của auxin. Trước khi chúng ta đem hai loại hormone tổng hợp kia lên bàn cân, điều tiên quyết là chúng ta phải thực sự hiểu chính xác những gì auxin tự nhiên làm được ở cấp độ tế bào đã. Và quan trọng hơn, tại sao ngành nông nghiệp của chúng ta lại phải tốn bao công sức tạo ra những phiên bản nhân tạo làm gì? Về bản chất, auxin là một nhóm phytohormone nắm giữ chiếc đũa thần trong việc điều hòa sự phân chia tế bào, kéo dài tế bào và đặc biệt nhất là sự hình thành rễ bất định. Hormone tự nhiên, cái phiên bản nguyên bản điều khiển toàn bộ quá trình này có tên là indole 3-acetic acid, viết tắt là IAA. Nghe thì có vẻ hoàn hảo đúng không? Nhưng không, IAA tự nhiên có một điểm yếu chí mạng khi chúng ta đem ra ứng dụng ngoài đồng ruộng, đó là nó cực kỳ kém bền vững. Các bạn cứ tưởng tượng cấu trúc phân tử của IAA như một khối băng dưới ánh mặt trời vậy. Nó nhanh chóng bị phân hủy khi tiếp xúc với ánh sáng, với nhiệt độ cao, và đáng sợ nhất, nó bị bất hoạt với tốc độ chóng mặt bởi chính hệ thống enzyme IAA oxida tồn tại sẵn bên trong mô thực vật thông qua phản ứng khử carboxyl. Tức là sao? Tức là nếu bạn chỉ lấy IAA tự nhiên bôi vào vết cắt của cành dâm, tín hiệu kích thích ra rễ sẽ bốc hơi trước cả khi cái cây kịp nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Chính vì cái sự bất ổn định sinh học bẩm sinh này, các nhà hóa sinh nông nghiệp đã phải sắn tay áo lên, phát triển ra các giải pháp thay thế tổng hợp nhằm chống lại sự phân hủy của enzyme và duy trì tín hiệu ra rễ lâu dài hơn. Nào, bây giờ các bạn hãy nhìn vào sự đối lập về mặt cấu trúc hóa học của hai hợp chất tổng hợp này. Mặc dù cả hai đều mang danh là kích thích phân chia tế bào, nhưng các đặc tính vật lý của chúng lại khác nhau một trời một vực. Nhìn vào item 1, IBA. Phân tử này giữ lại một vòng indole trông rất giống với IAA tự nhiên, nhưng hãy chú ý, nó lại sở hữu một chuỗi bên carboxyl dài hơn, chưa tới 4 nguyên tử carbon. Cái đuôi carbon dài ngoằng này không phải để trang trí đâu nhé. Nó tạo ra một lực cản không gian cực lớn, làm thay đổi hoàn toàn cách nó tương tác với các protein bên trong tế bào. Trong khi đó, quay sang item 2, chúng ta có NAA. Phân tử này không thèm dùng vòng indole luôn, mà thay vào đó là một nhân naphthalene vô cùng kỵ nước, đi kèm với một chuỗi bên rất ngắn, chỉ có 2 nguyên tử carbon thôi. Sự kỵ nước mạnh mẽ của cái nhân naphthalene này kết hợp với chuỗi bên ngắn cùn cho phép NAA có những tương tác tế bào và khả năng xuyên thấu màng hoàn toàn khác biệt so với người anh em IBA của nó. Thật sự, chỉ cần nhìn vào cấu trúc hóa học là chúng ta đã có thể đoán được số phận sinh học của chúng rồi. Vậy thì cái cấu trúc đó làm được gì? Chúng ta sang phần 2, NAA, kẻ xâm nhập sâu. Để thực sự hiểu được sức mạnh phá hoại, sức mạnh kéo dài của NAA, chúng ta bắt buộc phải nói về một thứ gọi là thuyết tăng trưởng axit. Đây là một cơ chế cực kỳ ngoạn mục. Khi NAA xâm nhập vào bên trong mô rễ, nó không hề rụt rè mà nó trực tiếp kích hoạt một quá trình ồ ạt. Nó châm ngòi cho các bơm proton H+, ATPA nằm ngay trên mảng sinh chất. Các bơm này, khi nhận được lệnh của NAA, bắt đầu hoạt động hết công suất, liên tục bơm các ion H+ ra khỏi tế bào, đẩy thẳng vào vách tế bào. Chuyện gì xảy ra tiếp theo? Môi trường của vách tế bào ngay lập tức tụt pH, trở nên có tính axit cao. Và chính sự giảm pH đột ngột này là chiếc chìa khóa kích hoạt những enzyme đặc biệt mang tên expansin. Các bạn cứ hình dung expansin như những chiếc kéo phân tử vậy. Nó có nhiệm vụ cắt đứt và nới lỏng các liên kết chéo của sợi cellulose vốn dĩ rất cứng nhắc trong vách tế bào. Kết quả của màn nới lỏng này là tế bào có thể uống nước một cách thèm thuồng, phồng to lên và kéo dài ra với một tốc độ thực sự đáng kinh ngạc. Chính cái cơ chế tác động trực tiếp và bạo lực này của NAA đã ép buộc các rễ cọc sơ cấp phải nhanh chóng kéo dài ra, đâm xuyên mạnh mẽ qua các tầng đất sâu cứng rắn để tìm kiếm mạch nước và tạo ra sự neo giữ vững chắc cho cây. Nhưng luôn có một chữ nhưng. Bản chất con dao hai lưỡi của NAA được thể hiện cực kỳ rõ ràng ở đây.
Khả năng kéo dài tế bào khủng khiếp của nó bắt nguồn từ việc NAA có thể liên kết trực tiếp với phức hợp thụ thể auxin nội bào có tên là TIR1. Ai lực liên kết này cực kỳ chặt chẽ, với hằng số phân ly, hay KD, rớt vào khoảng 113,5 nanomol. Điều này có nghĩa là nó không cần chờ đợi bất kỳ quá trình chuyển đổi sinh hóa rườm rà nào cả. NAA vào tế bào là gắn ngay vào thụ thể, tóm lấy bộ não của tế bào và ra lệnh kéo dài ngay lập tức. Quá nhanh, quá nguy hiểm. Chính tốc độ và ái lực trực tiếp này dẫn đến một nguy cơ độc tính cực kỳ rủi ro. NAA có một khoảng an toàn sinh học vô cùng hẹp. Nếu cái tay pha chế của bạn lỡ tay, nồng độ NAA chỉ hơi vượt quá mức tối ưu một chút xíu thôi, nó sẽ kích thích quá mức một loại enzyme có tên là ACC synthase. Và enzyme này sẽ kích hoạt sự sản xuất ồ ạt ethylene. Mà ethylene thì các bạn biết rồi đấy, nó là hormone gây lão hóa và ức chế sinh trưởng. Khi ethylene tràn ngập, toàn bộ quá trình kéo dài rễ bị kéo phanh khẩn cấp, đình chỉ ngay tắp lự. Hệ quả là chúng ta sẽ thấy hiện tượng trùn rễ, đầu rễ bị sưng tấy, cục mịch hoặc thậm chí là hoại tử hoàn toàn. Sự hung hăng của NAA thực sự đòi hỏi sự chính xác tuyệt đối từ người sử dụng. Đã thấy sự nguy hiểm của NAA, giờ chúng ta cùng xem phần 3. IBA, vua khởi tạo rễ, sẽ giải quyết bài toán này như thế nào? Hoàn toàn trái ngược với anh bạn Na nóng vội, cấu trúc chuỗi 4 carbon dài ngoằng của IBA đóng vai trò như một rào cản, ngăn cản không cho nó liên kết trực tiếp vào cái thụ thể TRI1 kia. Vậy câu hỏi đặt ra là, làm sao nó có thể kích thích ra rễ được nếu không gắn vào thụ thể? Câu trả lời nằm ở một quá trình chuyển hóa cực kỳ tinh vi diễn ra bên trong bảo quan peroxisome. Các bạn hãy cứ tưởng tượng quá trình beta oxy hóa này như một dây chuyền cắt gọt tỉ mỉ vậy. Bước đầu tiên, các enzyme long chain acyl CoA synthetase, cụ thể là cặp đôi LyCS4 và LyCS6, sẽ đảm nhận vai trò xúc tác để hoạt hóa phân tử IBA, đưa nó lên thớt nói nôm na là vậy. Tiếp theo ở bước 2, chất trung gian vừa được tạo ra sẽ trải qua quá trình oxy hóa, được thực hiện bởi enzyme EBR3. Bước thứ 3 là một loạt các phản ứng hydrat hóa và tách hydro cực kỳ phức tạp, đòi hỏi sự phối hợp nhịp nhàng của một bộ ba enzyme là EBR10, EBR1 và ECH2. Phải qua ngần ấy công đoạn, cuối cùng ở bước 4, phản ứng mới hoàn tất và giải phóng ra acetyl-CoA, nitric oxide và quan trọng nhất, đó là một phân tử EAA tự do, hoàn toàn có hoạt tính để đi liên kết với thụ thể. Toàn bộ cái quá trình chuyển đổi này diễn ra rất công phu và hiển nhiên nó mất khá nhiều thời gian. Và cái điểm mấu chốt tạo nên sự vĩ đại của EBA được gói gọn vô cùng hoàn hảo trong trích dẫn học thuật này. EBA hoạt động như một kho dự trữ giải phóng chậm của IAA, cung cấp hiệu ứng điều hòa sinh trưởng theo thời gian. Việc phân tử EBA bắt buộc phải trải qua quá trình cắt xén từ từ bên trong peroxisome, đồng nghĩa với việc tế bào thực vật sẽ không bao giờ rơi vào tình trạng bị tràn ngập bởi một lượng lớn auxin cùng một lúc. Thay vì kích hoạt ồ ạt ethylene gây độc như cách NAA vẫn làm, thì lượng IAA được tạo ra từ EBA cứ rỉ rả, đều đặn ngày này qua ngày khác. Nó duy trì một tín hiệu sinh trưởng vô cùng ổn định, an toàn và bền vững cho cây trồng. Nhưng khoan đã, sự kỳ diệu của IPA không chỉ dừng lại ở đó đâu. Hơn thế nữa, cái quá trình beta oxy hóa IPA trong peroxisome còn mang lại một vòng lặp phản hồi nitric oxide cực kỳ to lớn. Các bạn nhớ bước cuối cùng lúc nãy tôi nhắc đến chứ? Sự phân giải IPA vô tình tạo ra khí nitric oxide hay NO, và phân tử khí này không hề vô dụng, nó hoạt động như một phân tử tín hiệu hạ nguồn tối quan trọng. Sự hiện diện của phân tử NO này sẽ lặn lội đi kích hoạt enzyme antranilate synthase thông qua các tiểu đơn vị ISA1 và ASB1. Mà cái enzyme này làm gì? Nó chính là người điều khiển con đường sinh tổng hợp EAA nội sinh mới hoàn toàn, làm từ nguyên liệu là axit amin tryptophan. Quá tuyệt vời phải không? Điều này tạo ra một vòng lặp phản hồi dương tính không thể tin nổi. Khi bạn bôi IPA ngoại sinh vào cây, nó phân giải sinh ra RO, và chính NO lại quay sang hối thúc cây bảo nó hãy tự động sản xuất thêm lượng EAA nội sinh của chính nó đi. Đây chính là lời giải thích sinh hóa cho việc xử lý cảnh dâm bằng IPA luôn mang lại hàm lượng auxin tích lũy bên trong cây cao hơn, tự nhiên hơn và bền bỉ hơn rất nhiều so với những chất khác. Vậy là chúng ta đã hiểu cách chúng hoạt động, giờ hãy xem cách chúng di chuyển. Phần 4. Cơ chế vận chuyển tế bào. Mọi quá trình sinh hóa hoành tráng bên trên sẽ hoàn toàn vô nghĩa nếu các phân tử này không thể di chuyển đến đúng cái mô đích cần thiết. Khi chúng ta quan sát các dữ liệu đo lường định lượng đặt cạnh nhau trên bảng này, hãy đặc biệt tập trung vào cột tốc độ vận chuyển cực tình hương gốc. Nhìn xem, IAA tự nhiên di chuyển với tốc độ 7.5 mm/h, NAA bám sát ngay theo sau với tốc độ 6.7 mm/h. Nhưng các bạn nhìn IBA kìa, nó di chuyển chậm chạp một cách đáng kinh ngạc, lờ đờ chỉ với 3.2 mm/h, nửa vận tốc. Nhưng các bạn biết không, cái đặc tính di chuyển lờ đờ này lại chính là một lợi thế khổng lồ trong nhân giống dâm cảnh. Nó có nghĩa là khi bạn bôi IPA vào gốc cảnh dâm, nó có xu hướng nằm yên tại đúng vị trí đó, tập trung toàn lực kích thích mô tại chỗ, thay vì lan truyền mất kiểm soát lên thân trên và gây rối loạn sinh lý. Thế nhưng, để hiểu tại sao thực vật lại cần đến các protein vận chuyển chuyên dụng để di chuyển những hormone này, chúng ta phải đưa kính hiển vi soi vào môi trường apoplast, cái không gian nằm ngay bên ngoài màng tế bào. Môi trường apoplast này duy trì một mức tính axit nhẹ,
độ pH loanh quanh từ 5.0 đến 5.5. Ở cái mức pH khắc nghiệt này, chỉ có khoảng 15 đến 25% các phân tử auxin bị biến đổi, trở nên trung hòa về điện tích và có thể tự do khuếch tán thụ động xuyên qua mảng lipid tế bào. Vậy phần còn lại thì sao? Tuyệt đại đa số, lên tới 85% lượng auxin vẫn cứng đầu giữ nguyên trạng thái anion, tức là tích điện âm. Và quy luật sinh học cơ bản rồi, các ion mang điện thì không thể tự động chui qua màng tế bào kỵ nước được, chúng bắt buộc phải có một hệ thống cửa ngõ chủ động để rước chúng vào. Và cái hệ thống cửa ngõ chuyên biệt đó thưa các bạn, chính là protein đồng vận chuyển AUX1. Nó có một cấu trúc siêu khủng với 11 chuỗi xoắn xuyên màng và đặc biệt là sở hữu một axit amin cực kỳ nhạy cảm với pH, đóng vai trò như một công tắc, histidine 249. Cơ chế hoạt động của nó như thế này. Khi ở bên ngoài môi trường apoplast có tính axit, cái công tắc histidine này sẽ khóa chặt lấy phân tử auxin mang điện âm, kéo tuột nó qua màng tế bào. Khi vừa vào đến không gian tế bào chất nơi độ pH ở mức trung tính, công tắc ngay lập tức nhả ra, giải phóng auxin. Điểm mấu chốt mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây là, trong khi IAA tự nhiên cực kỳ phụ thuộc vào cái cửa AUX1 này để nhập vào, thì cái nhân naphthalene kỵ nước siêu việt của NAA lại cho phép nó phớt lờ toàn bộ hệ thống này. NAA không thèm xếp hàng qua cửa, nó tự mình khuếch tán thụ động xuyên màng với tốc độ chóng mặt, xuyên thủng vào tận các lớp mô lõi sâu nhất bên trong rễ. Nhưng thực vật không hề ngu ngốc. Sự xâm nhập ồ ạt, bạo lực của NAA buộc tế bào phải dùng đến các chiến lược xuất bào khẩn cấp để tự vệ, tránh việc bị ngộ độc. Nhìn vào item 1, tế bào phát hiện NAA và lập tức bơm nó ra ngoài càng nhanh càng tốt thông qua hệ thống protein pin 1. Nó sử dụng một cơ chế gọi là cơ chế thang máy để hất văng NAA trở lại apoplast, tạo ra một dòng chảy lưu dẫn toàn thân cực nhanh để làm loãng nồng độ. Trái ngược hoàn toàn, ở item 2, IBA dường như lại bị hệ thống pin này ngó lơ hoàn toàn. Thay vì bị hất đi, IBA lại dựa vào các chất vận chuyển tích cực khác là ABCG36 và ABCG37. Các protein này làm việc với một thái độ rất cẩn trọng và chậm rãi. Chúng giữ cho các phân tử IBA tích tụ một cách có kiểm soát cục bộ, nằm an toàn ngay tại khu vực đỉnh sinh trưởng của rễ thay vì tống khứ nó đi khắp nơi. Sự kiểm soát tinh tế đến từng nanomet. Vậy tất cả những mớ lý thuyết sinh hóa rắc rối này mang lại ý nghĩa gì trên cánh đồng? Phần 5, nông học thực hành ứng dụng sẽ trả lời câu hỏi đó. Cho dù bạn chọn dùng NAA hay IPA, thì nguyên tắc bất di bất dịch để cảnh dâm mọc được rễ là cái tín hiệu hóa học đó phải tiếp cận được các lớp mô sâu bên trong. Quá trình này diễn ra theo một trình tự gen vô cùng nghiêm ngặt. Đầu tiên, auxin bắt buộc phải tích lũy tại lớp tế bào chu luân đối diện cực cổ, chúng ta gọi tắt là XCP, và tại các tế bào tượng tầng. Khi nồng độ auxin ở đây đạt đến ngưỡng tối ưu, chúng sẽ đánh thức yếu tố phiên mã WOX11. WOX11 lúc này đóng vai trò như một bộ chỉ huy tối cao, tiếp tục chuyển lệnh xuống, kích hoạt một gen chuyên biệt có tên là LBD16. Sự trỗi dậy mạnh mẽ của gen LBD16 sẽ ép buộc các tế bào phải tiến hành phân chia tế bào, nhưng không phải phân chia bình thường, mà là phân chia không đối xứng. Chính sự phân chia bất thường này dần dần định hình thành các khối nguyên mầm rễ bất định, tích tụ sức mạnh, sẵn sàng đâm xuyên ra khỏi lớp biểu bì. Dù đi chung một con đường gen, nhưng các bạn hãy nhìn xem, kết quả kiến trúc hệ rễ cuối cùng mà chúng tạo ra lại đối lập nhau hoàn toàn. Ở item 1, nhờ cái động lực giải phóng EAA cực kỳ chậm và tự tốn của EBA, các mô rễ có đủ thời gian để phát triển tuần tự. Chúng tạo ra được sự kết nối mạch dẫn có tổ chức cao, nối thẳng hệ thống mao mạch của rễ vào mạch của thân chính. Kết quả là chúng ta thu được một hệ rễ chùm phân nhánh vô cùng dài chắc và khỏe mạnh. Bây giờ hãy quay sang nhìn item 2. Các tín hiệu ồ ạt, chớp nhoáng của NAA đã kích hoạt một làn sóng phân chia tế bào điên cuồng và hoảng loạn, tạo ra một khối mô sẹo hay còn gọi là callus khổng lồ bao bọc quanh vết cắt. Khối mô sẹo này vô tình tạo ra một nút thất cổ trai vô cùng nguy hiểm về mặt giải phẫu học. Các rễ cọc mọc ra từ mớ hỗn độn này thường rất giòn, rất dễ gãy rụng khi cây ghép, và quan trọng nhất là khả năng truyền dẫn nước lên thận vô cùng kém cỏi. Chính nhờ khả năng tạo ra cấu trúc rễ mạch lạc và vững chắc đó, con số 85 trên màn hình mang một ý nghĩa cực kỳ quan trọng trong ngành nông nghiệp. Nó đại diện cho tỷ lệ phần trăm thành công, dao động từ 80 đến 95% mà phương pháp sử dụng IBA chuẩn xác thường xuyên mang lại. Đáng kinh ngạc hơn, nó đạt được con số này ngay cả đối với những loại cành dâm thân gỗ lâu năm, những loại được mệnh danh là cứng đầu và khó ra rễ nhất. Con số 85% này chính là minh chứng không thể chối cãi cho khả năng điều phối tái tạo tế bào một cách có tổ chức, tinh vi và ổn định của IBA. Tuy nhiên, trước khi vội vàng đem áp dụng, chúng ta phải giải quyết một rào cản vật lý cực kỳ thực tế về mặt hóa học. Cả IBA và NAA ở dạng tinh khiết đều không hề hòa tan trong nước tự nhiên. Các nhà vườn không thể chỉ đơn giản là ném một muỗng bột hormone vào xô nước, khuấy lên và mong chờ phép màu xảy ra. Chúng đẩy lùi nước. Để sử dụng, chúng bắt buộc phải được hòa tan trước trong các dung môi hữu cơ cực mạnh như cồn isopropyl hoặc ethanol, hoặc trong các dung dịch kiểm mạnh như kali hydroxit. Nghe rườm rà và dễ gây cháy mokenon đúng không?
Rất may, nền công nghiệp hiện đại đã lắng nghe và tạo ra các giải pháp thay thế xuất sắc, như muối kali hòa tan trong nước, điển hình là IBAK. Việc chế xuất hormone dưới dạng muối kali giúp người dùng dễ dàng pha chế trực tiếp bằng nước lã, triệt tiêu hoàn toàn rủi ro độc tính gây chảy rễ do dung cồn và tất nhiên cải thiện hiệu quả hấp thụ cho cây non lên gấp nhiều lần. Một bước tiến cực kỳ thực tiễn. Và tất cả những kiến thức đó dẫn chúng ta đến phần kết luận của chuyên đề ngày hôm nay. Chúng ta đã đi một chặng đường dài, từ những phản ứng beta oxy hóa phức tạp lẩn khuất bên trong bào quang peroxisome, qua các công tác nhạy bén với độ pH của màng tế bào, cho đến tận cấu trúc mạch rễ vật lý cuối cùng ở quy mô trang trại. Vậy, chốt lại, giữa sự thâm nhập nhanh chóng, bạo liệt và hung hăng của NAA, với sự ổn định, giải phóng từ tốn, cục bộ của IBA, con đường chuyển hóa sinh hóa nào sẽ thực sự định hình tương lai bền vững của ngành nông nghiệp nhân giống ưu tú toàn cầu? Đó là một câu hỏi mở. Nhưng rõ ràng, việc thấu hiểu sâu sắc tận gốc rễ những cơ chế phân tử này sẽ trực tiếp thay đổi năng suất, thay đổi tỷ lệ sống sót trên mọi cánh đồng. Hy vọng bài phân tích chuyên sâu hôm nay đã cung cấp cho mọi người một góc nhìn rõ nét, tường tận và đầy đủ nhất về cuộc chiến của hai loại hormone này. Đừng dừng lại, hãy tiếp tục đặt câu hỏi, tiếp tục tìm hiểu và mang những kiến thức tuyệt vời của hóa sinh thực vật này áp dụng trực tiếp vào thực tiễn vườn ươm của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.